Cùng Sương Sương ăn thử táo đỏ kẹp sữa lạc đà nhân hạt điều nha. Kẹo táo đỏ này của nhà Tác La nha các bạn. Đây là sữa lạc đà nè. Ngon nha. Ngon quá. Trời ơi ngon quá hả? Còn đây là khi xương nướng bị khét nha các bạn, xương nướng lâu quá nhưng mà nó thơm lắm. Ngon không?